Xin chào các bạn đã quay lại với kênh Anh Minh Audio của mình. Cuối tập trước, sau khi hai tên võ giả biết Tần Trần chính là mục tiêu trao thưởng của Đại Càn Vương Triều, liền khiến cả hai tên này vô cùng vui mừng vì sắp lấy được phần thưởng to của Đại Càn Vương Triều rồi. Thế là không suy nghĩ nhiều, hai tên này liền xông lên để giết Tần Trần. Nhưng chắc là chưa xem ngày, nên một tên hăng hái xông lên trước thì liền bị Tần Trần một kiếm giết chết luôn. Mà tên còn lại khi thấy cảnh này thì có chút sững sờ. Nhưng rất nhanh sau đó hắn cũng lấy lại được bình tĩnh, thế là hắn rút ra trường kiếm rồi hướng Tần Trần đâm tới. Nhưng mà còn chưa cả chạm được vào người Tần Trần, thì hắn đã bị một kiếm của Tần Trần chém cho hộc máu bay ngược ra ngoài. Không cho tên võ giả này có cơ hội phản kháng, Tần Trần liền một kiếm hướng hắn đâm thẳng tới. Trong thời khắc sinh tử, tên võ giả này liền phun ra một ngụm tinh huyết, rồi lập tức thiêu đốt đoàn tinh huyết này. Ngay sau đó, một hư ảnh cự thú hiện lên để ngăn cản lại thế công của Tần Trần. Nhưng mà dưới một kiếm của Tần Trần, thì hư ảnh cự thú này quá yếu đuối, trong nháy mắt đã bị Tần Trần đánh tan rồi. Khi hư ảnh cự thú bị Tần Trần chém tan, thì tên võ giả này liền bị phản phệ phun ra một ngụm máu, rồi trên mặt hắn liền hiện lên rõ vẻ sợ hãi. Đúng lúc trường kiếm của Tần Trần sắp đâm tới, thì tên võ giả này vội vàng nói: "Đừng có giết ta, ta có một tin tức liên quan đến võ giả của Đại Uy Vương Triều. Nếu như ngươi thả ta ra, thì ta sẽ đem tin tức này nói cho ngươi biết." Vừa nghe được lời này, Tần Trần lập tức dừng tay ngay, rồi hắn nhìn tên võ giả kia nói: "Tin tức như thế nào? Nói mau." Tên võ giả kia nghe Tần Trần hỏi vậy thì cắn răng nói: "Ngươi phải đáp ứng thả ta đã thì ta mới nói, bằng không thì ngươi chờ nhặt xác của mấy tên đó đi." Vì không muốn tốn thêm thời gian dây dưa với tên này, nên Tần Trần liền thi triển luôn huyễn cấm tu lung. Lập tức tinh thần của tên võ giả kia liền rơi vào trong thế giới tinh thần của Tần Trần, mà quanh thân hắn hiện tại đang có rất nhiều hàng băng xếp sắt chói chặt. Rồi sau đó, Tần Trần liền dùng roi điện để tra tấn hắn. Sau thời gian nửa nén hương tiến hành tra tấn, thì lúc này Tần Trần mới lên tiếng nói: "Mau nói, những bằng hữu kia của ta ở nơi nào?" Thấy Tần Trần hỏi vậy, tên võ giả kia cắn răng nói: "Ta không nói cho ngươi biết đâu, có giỏi thì ngươi giết chết ta đi." Nghe tên võ giả này nói vậy, Tần Trần cũng không nói gì thêm, thế là hắn lại bắt đầu dùng roi điện tra tấn tiếp. Thời gian nửa nén hương nữa qua đi, Tần Trần lại lên tiếng hỏi: "Đến hiện tại thì ngươi muốn nói rồi chứ?" Mặc dù linh hồn đang rất đau đớn, nhưng tên võ giả này vẫn cười to nói: "Ngươi có giỏi thì đánh chết ta đi, hiện tại đã qua nửa canh giờ, nếu ngươi còn tiếp tục thì những bằng hữu của ngươi chắc chắn phải chết." Nghe tên võ giả kia nói vậy, Tần Trần cười lạnh nói: "Đây là thế giới tinh thần của ta, vì thế mà thời gian ở đây so với bên ngoài là hoàn toàn bất đồng. Nói cách khác, là nửa canh giờ mà ngươi vừa nói, thì ở bên ngoài mới chỉ là một hơi thở mà thôi. Hiện tại thì ngươi cảm thấy mình có thể kiên trì bao lâu nữa?" Nói xong, Tần Trần lại tiếp tục dùng roi điện đánh tên võ giả này tiếp. Nửa canh giờ nữa trôi qua, vì không thể chịu được đau đớn, nên tên võ giả này cũng đành phải khai ra: "Bằng hữu của ngươi bị Thẩm công tử của Đại Càn Vương Triều, cùng với mấy thiên tài của Vương Triều khác vây công. Nhưng hiện tại họ đang nấp trong một đại trận, nên chưa bị làm sao. Mà tên Thẩm công tử kia còn hướng mấy võ giả nói, nếu ai có thể dẫn dụ ngươi tới chỗ đấy, thì Đại Càn Vương Triều sẽ che chở họ trong thiên ma bí cảnh này, đồng thời còn có thưởng lớn nữa." Biết việc này lại do Đại Càn Vương Triều làm, trong nháy mắt trên người Tần Trần liền tỏa ra nồng nặc sát khí. Rồi sau đó, tinh thần của hắn cùng với tên võ giả kia liền ly khai khỏi thế giới tinh thần này. Ngay khi vừa mới ra ngoài, còn chưa kịp nhìn thấy ánh sáng mặt trời, thì tên võ giả kia đã bị Tần Trần một kiếm giết chết rồi. Xử lý xong xuôi mọi việc, Tần Trần liền hướng phía địa phương mà tên võ giả kia nói, rồi dùng tốc độ nhanh nhất tiến đến nơi đó. Trong lúc này, tại chỗ sâu trong một sơn cốc, đám người Hắc Nô đang bị một nhóm hơn 10 tên cường giả của Đại Càn Vương Triều vây công. Nhưng nhờ trốn trong đại trận, nên hiện tại bọn họ vẫn không bị làm sao. Còn đám võ giả kia thì miệt mài công kích đại trận, nhưng mà mãi vẫn chưa phá được. Thấy vậy, Thẩm Mộng Thần liền lên tiếng hỏi: "Có chuyện gì vậy? Sao có mỗi cái trận pháp mà từ nãy đến giờ còn không phá được?" Nghe Thẩm Mộng Thần nói thế, một tên trong số đó tên là Cẩu Phong chạy lại nói: "Thẩm công tử, chúng ta đã toàn lực tấn công, nhưng mà đẳng cấp của trận pháp này rất cao, đã gần chạm đến thất phẩm trận pháp rồi, nên trong thời gian ngắn khó mà phá được." Nghe Cẩu Phong trình bày xong, Thẩm Mộng Thần liền nói: "Ta không muốn tốn thời gian ở chỗ này nữa, nên hiện tại cho các ngươi nửa canh giờ phải phá được trận pháp này." Mà lúc này ở trong trận pháp, đám người Hắc Nô cũng chật vật chống đỡ, để duy trì trận pháp được ổn định dưới công kích triền miên của đám võ giả Đại Càn Vương Triều kia. Nhưng Hắc Nô cũng biết được, trận pháp này chỉ kiên trì được thêm nửa canh giờ nữa thôi,
Đến khi đó thì bọn họ chỉ còn đường liều chết phá vòng vây đi ra. Quay lại với Tần Trần, với tốc độ phi hành kinh người của mình, thì hiện tại hắn cũng đã đi đến bên ngoài sơn cốc rồi. Vừa đến chỗ này, thấy có một đám võ giả tụ tập ở đây, thì Tần Trần liền đáp xuống hỏi, người của Đại Uy Vương Triều ta có phải hay không ở trong sơn cốc này? Thấy Tần Trần ăn nói ngang ngược như thế, một tên võ tôn hậu kỳ tiến lên nói, tiểu tử, dựa vào cái gì mà chúng ta phải trả lời ngươi? Nghe tên võ giả này nói vậy, một đạo tinh thần lực từ trong mi tâm của Tần Trần đi ra hướng thẳng tên võ giả kia công kích tới. Về phía tên võ giả kia, do bị trúng công kích tinh thần của Tần Trần, nên cả người hắn giống như rơi vào một hầm băng vậy. Vì do quá sợ hãi, nên hắn ta lập tức quỳ rạp trên mặt đất. Lúc này, Tần Trần lại lên tiếng hỏi, ta hỏi lại các ngươi một lần nữa, người của Đại Uy Vương Triều ta có ở trong sơn cốc này không? Lời nói Tần Trần vừa dứt, thì có một võ giả tên Cổ Tốn tiến lên nói, hóa ra là Tần thiếu hiệp, bằng hữu của ngươi đang ở trong chỗ sâu của sơn cốc này, hiện tại đang bị đám người của Thẩm công tử bao vây. Cổ Tốn vừa nói xong, thì thân ảnh Tần Trần cũng biến mất, khi mọi người dõi mắt nhìn theo thì hắn đã tiến vào chỗ sâu trong sơn cốc rồi. Mà lúc này ở trong sơn cốc, trận pháp mà đám người Hắc Nô cố gắng chèo chống, cuối cùng cũng bị đám võ giả của Đại Càn Vương Triều phá vỡ. Trận pháp vừa bị phá, Thẩm Mộng Thần liền chậm rãi đi đến phía đám người Hắc Nô, rồi hắn nhìn sang U Thiên Tuyết nói, mỹ nữ, nếu ngươi có thể làm ta thỏa mãn, thì không chừng ta có thể để cho các ngươi một con đường sống. Nghe mấy lời này của Thẩm Mộng Thần, khiến U Thiên Tuyết sắc mặt tái nhợt, rồi nàng tức giận nói, cút. Nghe U Thiên Tuyết nói vậy, Thẩm Mộng Thần cười ha hả nói, xem ra phải để bổn công tử dùng sức mạnh rồi, nhưng đối với mỹ nữ như vậy thì ta cũng không muốn động chân tay. Hiện tại ta sẽ cho ngươi 10 tức thời gian để suy nghĩ cho kỹ. Lời này của Thẩm Mộng Thần vừa nói xong, thì thanh âm của Tần Trần từ phía sau truyền đến nói, 10 tức thời gian này bọn họ không cần, ngược lại mấy người các ngươi nên tận dụng 10 tức thời gian này để viết di chúc đi. Lời nói vừa dứt, cả đám võ giả của Đại Càn Vương Triều liền quay đầu lại, thì thấy Tần Trần đang chậm rãi đi đến nơi đây. Mà thấy Tần Trần ngang nhiên tiến đến đây như vậy, một tên võ giả của Đại Càn Vương Triều liền xông ra, rồi hướng Tần Trần công kích tới. Vừa xuất thủ tên này đã thi triển ra tuyệt chiêu Thác Cốt Phân Thi Thủ của mình, hắn muốn một chưởng này trực tiếp giết chết Tần Trần luôn. Ngay khi một chưởng này sắp đánh đến người, thì thần bí kiếm sắc rỉ liền được Tần Trần rút ra khỏi vỏ, theo đó là một đạo kiếm quang lóe lên rồi biến mất. Chỉ thấy tên võ giả của Đại Càn Vương Triều kia hét thảm một tiếng, rồi máu tươi từ bàn tay hắn phun ra như suối. Ngay sau đó, thân hình hắn cấp tốc lui lại, hai mắt tràn đầy kinh sợ nhìn Tần Trần. Không để cho tên võ giả kia có thời gian phản ứng, Tần Trần liền một kiếm hướng thẳng yết hầu đối phương đâm tới. Mấy tên võ giả đứng ngoài thấy thế, thì liền lao lên hướng Tần Trần công kích tới. Nhưng mà khi công kích của bọn họ đánh trúng Tần Trần, thì tên võ giả kia cũng đã bị một kiếm của Tần Trần giết chết. Mà lúc này, cứ nghĩ dưới cả đống công kích như thế, Tần Trần nhất định sẽ chết, thế nên cả đám võ giả này định hướng đám người U Thiên Tuyết chém giết. Thì ngay lúc này, thân ảnh Tần Trần đột nhiên lướt về phía đám võ giả kia, kiếm sắc rỉ trong tay hắn cũng huy động theo. Ngay sau đó, cả đám võ giả của Đại Càn Vương Triều đều trở nên hoảng sợ, khi phát hiện ở xung quanh cơ thể mình có vô số kiếm quang bao phủ, rồi theo đó là một chùm tiên huyết bay ra. Ngay khi kiếm quang tan đi, thì thấy trên mặt đất đã có thêm mấy cái xác của võ giả Đại Càn Vương Triều rồi. Xử lý xong mấy tên võ giả này, Tần Trần liền hướng đám võ giả còn lại nói, lúc trước kẻ nào nói muốn giết ta, mà với mấy miếng vỏ mèo cào này của các ngươi thì đến cả con kiến cũng không giết được, còn nói gì đến việc giết ta. Nghe lời nói đầy cuồng vọng này của Tần Trần, thì Thẩm Mộng Thần lúc này mới lên tiếng nói, rất tốt tiểu tử, ngươi đã thành công chọc giận ta rồi đấy. Nghe Thẩm Mộng Thần nói vậy, một tên võ giả nữa bước Vũ Vương muốn ra tay để đối phó với Tần Trần, nhưng hắn lại bị Thẩm Mộng Thần ngăn lại. Rồi Thẩm Mộng Thần nói với hắn là đi đối phó với đám băng hữu của Tần Trần, còn Tần Trần thì đích thân hắn sẽ xuất thủ. Về phía Tần Trần, khi thấy tên Thẩm Mộng Thần kia nói vậy, hắn liền rút thần bí kiếm sắc rỉ ra công kích luôn. Thẩm Mộng Thần thấy Tần Trần công kích bất ngờ như thế, thì một thanh ngân sắc chiến đao liền xuất hiện trong tay, rồi ngay sau đó hắn cũng hướng Tần Trần đánh tới. Nội dung tập này đến đây là hết rồi. Mọi người nhớ cho mình xin một like và đăng ký kênh để mình có động lực ra thêm nhiều video nhé.